Ông Trump nói chiến dịch nhắm vào Iran sẽ kéo dài 4 tuần. Tổng thống Donald Trump tuyên bố chiến dịch quân sự nhằm vào Iran dự kiến kéo dài khoảng 4 tuần hoặc ít hơn, gọi đây là một trong những cuộc tấn công lớn và phức tạp nhất Mỹ từng thực hiện. Ông cho biết hàng trăm mục tiêu đã bị không kích, bao gồm cơ sở của Islamic Revolutionary Guard Corps, hệ thống phòng không và hải quân Iran, 9 tàu chiến cùng một sở chỉ huy hải quân bị phá hủy. Ông cũng khẳng định Ali Khamenei và nhiều chỉ huy cấp cao đã bị hạ sát. Mỹ ghi nhận 3 binh sĩ thiệt mạng, 5 người bị thương và cảnh báo còn thương vong. Ông Trump nhấn mạnh sẵn sàng đàm phán nhưng sẽ tiếp tục chiến dịch đến khi hoàn tất mục tiêu, đồng thời kêu gọi người dân Iran lật đổ chính quyền.